Xin chào 500 anh em, chào mừng anh em đã quay trở lại với Anime Wiki. Vậy là manga Black Clover đã quay trở lại đường đua sau một tuần mòn mỏi đợi chờ. Trong những chương trước, Nash đã phổ biến sơ lược về kế hoạch phản công Space và hứa hẹn sẽ phẫu thuật cho Asta trở thành chiến binh mạnh mẽ trong 2 ngày sắp tới. Ở chương 265, sau khi thoát khỏi pha đánh bom liều chết của các tông đồ Space, nhóm Noel đã gặp Patry và được anh ta hứa hẹn sẽ truyền thụ ma pháp tối thượng của tộc Elf. Bỏ qua màn thăm ngàn của Noel, trong chương 266 tuần này, câu chuyện sẽ tiếp tục diễn biến ở Clover và cái ngày đầu tiên trong khóa huấn luyện cấp tốc của Asta đã bắt đầu. Bên cạnh đó thì ở cuối chương này, ác ma của cậu cơ cũng đã lộ diện với khuôn mặt rất giống với Asta. Black Clover tuần này còn có gì thú vị nữa? Hãy cùng nhau khám phá tiếp nhé anh em! Sau khi nghe tin Hurt bị tấn công, Julius ngay lập tức video call cho Gaia. Họ đối thoại có một thiết bị ma pháp rõ ràng là được lấy cảm hứng từ màn hình PC ở thế giới hiện đại. Julius kể về kế hoạch tấn công Space trong 3 ngày nữa và đương nhiên Gaia chuẩn men sẽ hai tay hai chân đồng ý hợp tác. Linh vệ này cũng nhắc đến việc họ đang tích cực thẩm du với tộc Elf để gia tăng sức mạnh. Vậy là dù ở nơi rừng thiên nước độc, nhưng Hurt đã biết về sự tồn tại của nhóm Patry và rất có thể chính họ đã giúp thủ lĩnh Tam Nhãn lấy lại sách phép. Một sự thật khá thú vị, khi bạn mất đi sách phép ở quốc gia này thì có thể nhận được cuốn sách mới ở quốc gia khác. Điều đó cũng khiến chúng ta tự đặt câu hỏi sách phép của Nash có nguồn gốc từ đâu. Câu trả lời còn tùy thuộc vào Tabata, bởi tiên sinh hoàn toàn có thể lèo lái sang một vương quốc mới nhằm tiếp tục hành trình của nhóm Asta sau khi kết thúc Space. Khá bất ngờ khi một quốc gia trung lập hùng mạnh như Hurt lúc này lại đang đặt trên vai các F, khi họ không chỉ truyền thụ ma pháp tối thượng cho nhóm Noel mà còn phụ trách nâng cao sức mạnh cho các linh vệ. Chưa dừng lại ở đó, họ chắc chắn cũng sẽ đến Space như để trả món nợ với ma pháp kỵ sĩ Clover trong quá khứ. Trở lại với cuộc tâm sự giữa Us và Ja, sau khi trao nhau những thứ cần trao, họ cũng kết thúc buổi nói chuyện. Từ khi Lolo Petrica bị bắt đi, Gaia đang cố tỏ ra là mình ổn nhưng sâu bên trong nước mắt là biển rộng. Vâng, cuộc chiến chống lại ác ma giải cứu thế giới từ lúc nào đã trở thành màn giải cứu Groot khi mà ở bên kia chiến tuyến, Charlotte cũng lòng như lửa đốt. Cuộc họp chính thức kết thúc với câu nói Yami hãy đợi em nhé. Trở về từ cung điện của Julius, hẳn các đoàn trưởng sẽ lao đầu vào luyện tập. Kế hoạch lần này sẽ chỉ lựa chọn những người mạnh nhất, nhưng thật khó hiểu khi Mereoleona vẫn chưa xuất hiện. Lẽ nào cô đang huấn luyện cho Magna và Jorah? Nhưng nếu được chọn, tớ nghĩ chỉ đại xứng đáng là người đầu tiên được đến Space. Quay trở lại diễn biến của chương 266, bối cảnh câu chuyện chuyển sang căn cứ của Hắc Bộc Ngưu. Bằng khả năng của Henry, những vết tích do Dante tạo ra trước đó đã được khắc phục hoàn toàn. Nhưng anh em biết rồi đấy, tất cả chỉ là sự lừa đảo thôi, bởi khi đi vào bên trong đập vô mặt chúng ta sẽ là một mớ hỗn độn đồ đạc. Các thành viên Hắc Bộc Ngưu lòng nặng trĩu vì lo lắng. Yami đi như nhà vắng chó, đến cả cái bàn cũng nứt nẻ vì nhớ thương vị đoàn trưởng của nó. Không dài dòng, Nash nhanh chóng phổ biến về kế hoạch tấn công Space trong 3 ngày nữa. Tuy nhiên phần còn lại của Hắc Bộc Ngưu gần như chẳng quan tâm đến kế hoạch tấn công hay là kế hoạch hóa gia đình Balabolo gì đó của Nash. Ngay lúc này, thứ mà họ muốn biết là thân phận của người đàn ông kia, và với tư cách là đoàn phó, tại sao anh ta chưa một lần xuất hiện trong căn cứ. Lúc này là pho bo cua cực gắt của Tabata bắt đầu. Sự thật là lý do Nash không đến căn cứ một phút nào là vì anh ta ghét Hắc Bộc Ngưu. Đối với Nash, Châu Đen là quân đàn xấu xa ăn tàn phá hại, không khác gì một đống tạp nham được Yami cóp nhặt về. Với triết lý không đánh nhau với thằng liều và không nói nhiều với thằng ngu, Nash dĩ nhiên mấy chục tuổi đầu mà chưa bao giờ thấy trường hợp như vậy, và anh ta đã quyết định quay lưng với tất cả. Là một thanh niên Best nghiêm túc, đối với Nash chỉ có tốt và xấu, người tốt ngay từ đầu đã tốt, chẳng có vụ người xấu chuyển giới thành người tốt bao giờ cả. Còn về Hắc Bộc Ngưu, họ chỉ là một quân đàn giỏi lươn lẹo, dù có từng xả thân cứu vương quốc 6 tháng trước, nhưng chừng đó chưa đủ để họ xóa bỏ lỗi lầm trong quá khứ. Vâng, nghe có mùi vị tuổi thơ bất hạnh gì đó ở đây rồi anh em ạ. Cứ tưởng bạn tốt của Yami, ai ngờ là anti-fan trà chốt. Quyết định của Nash nghe thì có vẻ hợp lý, nhưng mà ngẫm lại thì đúng vê lù anh em ạ. Phải tớ mèo cho mấy phát rồi qua Space ngâm cứu ác ma cho khỏe. Ngôi giảng đạo cho quân đoàn phá làng phá xóm này tốn nước bọt lắm. Nash cũng tiện thể đặt biệt danh cho từng người trong Hắc Bộc Ngưu, với một con mụ không làm mà chỉ muốn nhậu, một thằng lót chót không chịu thăm ngàn mà chỉ gú với gái, một thằng thì là tội phạm dở dở ương, một thằng thì đầu xém cắt moi lại còn đeo quả kiếm như mafia, một đứa thì đeo mặt nạ trông như quái vật, vân vân và mây mây. Tất cả những nhận định của Nash đều chính xác, nhưng đó là cách nhìn phiến diện và quá khắt khe của anh ta. Dường như đối với pháp sư này, con người không thể quay đầu khi đã làm những điều xấu xa, bất chấp lý do cho điều đó có tốt đến mức nào đi nữa, xấu thì vẫn mãi mãi là xấu thôi.
Chưa dừng lại ở đó, Nuts cũng tiết lộ lý do anh ta gia nhập hắc bộc ngưu là vì cái chức vụ phó đoàn mà thôi. Đối với Nuts, anh ta có thể trở thành ma pháp kỵ sĩ ở bất cứ quân đoàn nào, nhưng chiếc ghế phó đoàn là thứ quan trọng để thuận tiện và tự do hơn trong công việc. Và anh em biết rồi đấy, Yami đã cho anh ta điều đó. Từ những thông tin trên, chúng ta cũng biết luôn lý do vì sao Nuts quay lưng trở lại để đào tạo Asta. Chẳng phải vì tình thương mến thương Yami hay vì nhớ em út gì, mà vì Nuts ghét hắc tam hơn hắc bộc ngưu. Bên cạnh đó, nếu Killer Frost hạ xuống, thế giới sẽ diệt vong, nên Nuts đành phải bóc đất ăn vã, trở về Clover bàn cái sách cứu độ thế giới. Có một điểm khá thú vị có lẽ anh em sẽ không để ý, đó là cái tên Nuts có nghĩa là bóng đêm, đối nghịch hoàn toàn với Lich, ánh sáng. Nếu Lich là người mang lý tưởng thấu hiểu để kết nối mọi người lại với nhau, thì Nuts cũng là người muốn thế giới yên bình, nhưng lại không thấu hiểu cho người khác và có phần phiến diện. Cơ mà sáng hay tối gì Asta cũng cần hết thôi anh em ạ. Sau khi căn dặn nhóm Vanessa tích cực quay tay vận may sẽ đến, Nuts trở về bên tình yêu chớm nở của anh ta, Asta. Trong khung hình này, chúng ta đã có một cái nhìn rõ ràng hơn về bóng ma pháp, thứ đã tạo nên thanh niên ăn nhờ ở đậu nguy hiểm nhất vũ trụ Black Clover. Ưu điểm lớn nhất của ma pháp này là nó cực kỳ cơ động, hoạt động như một ma pháp không gian bay nhảy khắp map, nhưng vẫn rất mạnh trong khống chế và tấn công đối thủ. Nuts có thể chi phối và điều khiển bóng của bất cứ thứ gì anh ta chạm vào, và có thể di chuyển từ chiếc bóng này đến chiếc bóng khác. Độ lớn của bóng chính là thứ khiến nó gặp giới hạn về số lượng người di chuyển. Sau màn độn thổ, Nuts cùng với Asta đến một ngôi nhà hoang. Nó trông cũ kỹ với những vết tích như từng trải qua một trận chiến tàn khốc trong quá khứ. Trong khung hình này có một hạt sạn to như hạt gạo của Tabata khi tiên sinh quên tô màu cánh tay phải của cậu cơ. Thậm chí có tới 2 hạt sạn liên tục luôn anh em ạ. Về phần căn biệt thự, trước đây nó từng thuộc về một quý tộc. Và trong góc phòng chúng ta thấy một bức ảnh dường như là chủ nhân của ngôi nhà này. Nó gồm có 4 thành viên, một đứa trẻ trong tấm ảnh tóc đen, mặt tròn, và đứa bên cạnh đã bị một vệt máu che đi khuôn mặt. Một trong hai đứa trẻ trong khung ảnh này rất có thể chính là Nuts, tức là anh ta có xuất thân quý tộc, và hai đứa trẻ trong tấm ảnh kia chính là Nuts cùng với người anh em song sinh của anh ta. Đó cũng chính là lý do vì sao trong hồi ức của Julius và Jack, Nuts ngày xưa khác với Nuts ngày nay, và cũng giải thích vì sao pháp sư này từng nói tên đó chết rồi, cũng như tại sao anh ta lại ghét Yami đến thế. Có nghĩa là một trong hai anh em trong bức ảnh này là Nuts đã nhận lệnh của Yami đến Space do thám, nhưng đã một đi không trở lại. Sau khi người anh em song sinh của anh ta biết về cái chết ấy đã quyết tâm trả thù. Cũng từ đó anh ta căm thù sâu đậm hắc tam và coi thường giới lãnh đạo Clover như thái độ tại cuộc họp đoàn trưởng. Bên cạnh đó, trái ngược với phần còn lại của thế giới, Nuts cực kỳ thích Asta. Như thể khi nhìn vào cậu nhóc, anh ta thấy chính bản thân mình trong quá khứ vậy. Quay trở lại với chương 266, sau khi cùng Asta bước vào trong tòa nhà, Nuts sử dụng thần chú để mở ra con đường đến một căn phòng bí mật nằm ngay bên dưới tòa nhà này. Đây là nơi anh ta sẽ truyền thụ tất tần tật những thứ mình biết về ác ma cho Asta, một nơi đặc biệt có vẻ được thiết kế riêng cho những phi vụ liên quan đến ác ma. Nghĩa là từ rất lâu rồi, gia tộc của Nuts đã biết về ác ma, và đó là lý do vì sao anh ta biết được những thông tin mà ngay cả Lucifer và Hắc Tam không thể biết. Trong vương quốc Clover vẫn tồn tại những gia tộc giao kèo về ác ma như gia đình của Gordon, và gia tộc của Nuts rất có thể cũng nằm trong số đó. Tại đây chúng ta phần nào hình dung sức mạnh của Kun khủng khiếp cỡ nào. Khi dù Asta ở trong trạng thái này hay thậm chí là ở trạng thái này, thì đó vẫn chỉ là một phần nhỏ giọt từ sức mạnh của Kun. Tức là với phần do dỉ sức mạnh ấy, Asta có thể cân kèo với Dante 80%, không thể tin nổi anh em ạ. Và giờ đây chúng ta cũng hiểu rõ luôn về 4 ác ma bí ẩn trước đó của Nuts. Bản chất là anh ta đã ký hợp đồng với chúng và giữ lại những bộ phận nhất định của ác ma để triệu hồi chúng ra trong một khoảng thời gian nhất định. Và tại nơi đây, ngay bây giờ Nuts sẽ triệu hồi Kun bằng chính cuốn sách có 5 lá và cánh tay phải của Asta. Ngay sau đó, khi Asta bước vào một vòng tròn được khắc các ký tự lạ, sau khi Nuts thực hiện câu thần chú, cánh tay của Asta lập tức biến mất. Một đoạn nhạc nổi lên, Kun chính thức xuất hiện ở thế giới loài người. Hãy nhìn xem, thật bất ngờ khi ngươi là người đã triệu hồi ta, không còn trẻ trâu như lúc trong tiềm thức. Kun ở hiện tại điềm tĩnh và đáng sợ hơn rất nhiều. Hắn sở hữu nụ cười nham hiểm với khuôn mặt nửa người giống y hệt Asta, tóc trắng và đáng chú ý nhất là cái tai của một elf. Thật đặc biệt, hỗn hợp của Lich, Asta và một ác ma sở hữu 3 dòng máu con người, ác quỷ và elf với sức mạnh hủy diệt thế giới. Đứng hình trong 69 giây, Asta trở lại thực tại khi nghe Nuts nói rằng hãy chiến đấu và giành thắng lợi. Trong khung hình này, như mọi khi, Nuts vẫn không thay đổi bất kỳ biểu cảm nào. Anh ta có lẽ đã quá quen với những sự kiện như thế này. Cũng có thể Nuts biết một vài điều gì đó về ác ma của Asta. Chương sau có thể bí ẩn về có 5 lá của Asta sẽ được tiết lộ, và 266 chính thức kết thúc ở đây. Không cần phải bàn cãi, đây là một chương rất hay. Ở chương sau sẽ là trận chiến giữa Asta và ác ma triệt ma pháp. Vì là thanh niên không có ma pháp nên Asta dĩ nhiên không gặp quá nhiều bất lợi trước Kun.
Tuy nhiên, làm thế nào để não cơ có thể khuất phục được một ác ma mạnh mẽ như thế chỉ bằng sức mạnh vật lý? Đồng thời, chương sau rất có thể chúng ta sẽ được biết về bí ẩn của cỏ 5 lá và hiểu rõ thêm về thân phận của Khun, lót dép ngồi hóng thôi anh em ạ. Còn bây giờ xin cảm ơn anh em đã lắng nghe. Xin chào và hẹn gặp lại anh em trong những video sau của Anime Wiki nhé.